Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya nhóm lớp đột nhiên xuất hiện tin nhắn nặc danh. Vui lòng nằm trên giường trước 23 giờ và ngủ đúng giờ. Nếu không bạn sẽ chết. Triệu Thiên Hà đến người luôn thích đi ngược với mọi người trong lớp và hét lên, tôi vốn đã nằm trên giường rồi. Bây giờ lập tức ra ngoài đi chơi, tôi muốn xem tôi có chết không. Những người khác nhìn thấy cũng bắt đầu để lại tin nhắn. Lan trò đùa thì tự cút ra đây để xin lỗi. Chờ ba tìm ra con sẽ không dễ nói chuyện như vậy nữa. Đúng vậy, cứ tự ẩn danh sẽ không tìm ra được chắc. Trần Thu là cậu đúng không? Chỉ có cậu nói chuyện cả ngày. Như con chuột trong bóng tối khiến người ta ghét. Lúc này một cô gái yếu ớt gửi giọng nói. Nhóm 6 mô không có chức năng ẩn danh phải không? Người gửi tin nhắn làm như thế nào? Trong nhóm lập tức trở nên vô cùng yên tĩnh. Lúc này tin nhắn nặc danh lại xuất hiện. Vui lòng nằm trên giường ngủ đúng giờ trong vòng 5 phút. Nếu không bạn sẽ chết. Tôi đang muốn gửi tin nhắn để chỉ trích anh ta. Mới phát hiện toàn bộ thành viên đều bị cấm chat, không ai có thể nói chuyện. Thời gian trên điện thoại cũng hiển thị 22:55. Tôi xem xong tin nhắn nhóm, vô thức nhìn về phía Trần Thu. Trần Thu là trưởng ký túc xá của chúng tôi. Cô ấy nói trong bát tự của mình thường có thể nhìn thấy những thứ mà người khác không nhìn thấy. 2 năm trong ký túc xá, cô thường sẽ đột nhiên hoảng sợ hét lên, nói những gì nhìn thấy bên ngoài cửa sổ hoặc trong nhà vệ sinh. Nhiều người trong lớp ghét cô ấy, bởi vì Trần Thu mấy lần nửa đêm hoảng sợ la hét, nói trong ký túc xá có đồ không sạch sẽ. Lão Tam Tôn Dĩnh Dĩnh không chịu nổi tự mình chuyển ra ngoài ở rồi. Cô lúc này có vẻ rất sợ hãi, cầm trên tay thanh kiếm 5 xu và nhiều loại bùa thánh khác nhau, yêu cầu tôi giúp đỡ. Tớ đang nói sự thật. Trong ký túc xá có một thứ gì đó kỳ lạ, thật kinh khủng, tớ không thấy, nhưng thật sự rất đáng sợ. Đi ngủ thôi. Trong lòng tôi cũng có linh cảm không tốt, gật đầu đi lên giường. Trần Thu vẫn có chút sợ, không khóa cửa sao? Tôi nhìn xuống giường của lão tứ, đợi thêm chút nữa. Mộng Cầm vẫn chưa về. Trần Thu mặc dù sợ nhưng cũng không có cách nào, chỉ đơn giản là đặt mình vào chăn. Trong ký túc xá bỗng nhiên yên tĩnh lại, có thể nghe rõ các loại tiếng ồn từ hành lang bên ngoài, âm thanh của tiếng cười. Trong đầu tôi nhớ lại lịch sử trò chuyện vừa rồi, trong lòng có chút bất an, đặc biệt là lúc này thời gian đã đến 22:59. Tin nhắn nặc danh trong nhóm lại xuất hiện. Vui lòng nằm trên giường trong vòng 1 phút để ngủ đúng giờ. Nếu không bạn sẽ chết. Tôi lập tức gọi cho Mộng Cầm. Bên kia vẫn không trả lời, cảm giác cấp bách trong lòng tôi mạnh mẽ hơn. May mà cuối cùng điện thoại cũng gọi được. Mộng Cầm cậu ở đâu? Mộng Cầm bên kia cố ý hạ giọng. Trong ký túc xá của bạn trai tớ. Tuế, tối nay tớ không về nữa. Tôi cảm thấy Mộng Cầm muốn cúp điện thoại, vội vàng hỏi, cậu không xem tin tức trong nhóm sao? Mộng Cầm có chút bất cẩn. Tuế, sao cậu cũng kỳ lạ giống như lão đại vậy? Cái đó vừa nhìn là biết là một trò đùa. Không nói nữa, bạn trai tớ sắp ra khỏi phòng tắm rồi. Sau đó trực tiếp cúp điện thoại. Lúc này Trần Thu đột nhiên gọi tôi, Tuế mau nằm xuống, còn 10 giây nữa là 11 giờ rồi. Tôi sắp nằm xuống, nhưng không hiểu vì sao đột nhiên trực tiếp từ trên cao nhảy xuống giường. Trần Thu hạ bị dọa chót rồi, liền hét lớn với Tuế, cậu đang làm gì vậy? Còn 7 giây. Âm thanh vẫn chưa rơi, rắc một tiếng, tôi khóa cửa ký túc xá lại, dùng hết sức để leo lên giường. Nằm xuống trong giây cuối cùng. Ngay lúc tôi nằm xuống, đèn tắt đột ngột, tôi hơi thở hổn hển, yên lặng nghe âm thanh bên ngoài. Lúc này mới phát hiện 1 giây trước ký túc xá còn ồn ào không ngớt, đột nhiên trở nên vô cùng yên tĩnh. Tôi đang muốn nói gì đó với Trần Thu, đột nhiên một tiếng hét chói tai vang lên khắp ký túc xá. Chớt! Chi ba lê, gọi cảnh sát đi. Tôi đã bị sốc, muốn đứng dậy. Phòng ngủ bên cạnh hét lên, đừng cử động. Nằm xuống đi, không thể đứng dậy. Ngồi dậy sẽ chớt. Vương Nguyệt vừa mới biến thành một vũng máu trước mặt tôi. Thật kinh khủng, mồ hôi lạnh toàn thân tôi lập tức toát ra. Cũng may, vừa rồi không nhúc nhích. Nếu không, tôi đang rất sợ hãi. Âm báo tin nhắn từ điện thoại di động. Mở ra xem hóa ra là một chuỗi lớn danh sách. Danh sách tử vong của lớp này do không tuân thủ quy tắc như sau. Triệu Thiên Hà, Tiền Vũ. Lý Tâm chuyển danh sách rất dài, ít nhất là hơn 30. Tôi chưa kịp xem xong, một tin nhắn xuất hiện trở lại. Xin hãy tuân thủ. Quy tắc 1, hãy giữ im lặng sau khi tắt đèn, không được ồn ào, nếu không sẽ dẫn đến một số thứ. Quy tắc 2, không khiếu nại, không được đưa người ngoài ở lại. Sau tất cả, bạn không biết chính mình mang về là người hay ma. Quy tắc 3, khóa cửa ra vào và cửa sổ trước khi tắt đèn, tránh một số thứ đó tự bò vào. Quy tắc 4, khi tắt đèn, đừng tin lời ai nói. Quy tắc 5, ghi nhớ quy tắc có thể cứu mạng bạn. Nhưng quy tắc này làm tôi sợ. Tại sao đột nhiên xuất hiện những thứ này? Chưa đợi tôi nghĩ ra, Trần Thu đột nhiên mở miệng. Hình như vừa rồi có người gõ cửa. Tôi hoàn hồn trở lại, quả nhiên nghe thấy 2 tiếng gõ cửa. Đột nhiên âm thanh của Mộng Cầm truyền đến. Tuế, sao cậu lại khóa cửa? Mở cửa giúp tớ. Quản lý ký túc xá của bạn trai tìm thấy tớ, đuổi tớ về. Tôi không nói gì cả. Mộng Cầm bên ngoài lại hỏi.
Tê Tuế, Lão Đại, mấy người đều ngủ rồi, tôi vẫn chưa trả lời. Mộng Cầm dường như nghĩ đến cái gì. Ha ha Tê Tuế, cậu không thực sự tin vào những trò đùa trong nhóm phải không? Cậu cũng quá ngốc, bên ngoài toàn là người. Cậu ra xem là biết rồi. Trần Thu cũng lúc này nói. Tê Tuế, vừa rồi tôi không cẩn thận. Hình như không sao. Những người bên ngoài hình như cũng đang bàn luận chuyện này. Nếu không chúng ta cũng đi xem. Lúc này bên ngoài có tiếng bước chân. Có lẽ tất cả những gì xảy ra trước đó thực sự chỉ là một trò đùa. Tôi nhìn Trần Thu đứng dậy, đang mỏ mẫm bò xuống. Tôi vừa nhớ ra. Đột nhiên một cảm giác lạnh lẽo quét qua toàn thân tôi. Tôi nhìn, đã leo xuống rồi. Bóng đen của Trần Thu đứng đó bất động. Đột nhiên toát mồ hôi lạnh. Trần Thu luôn rụt rè, lúc này tuyệt đối không thể đứng dậy được. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra, lúc này mới để ý thấy Trần Thu gửi cho tôi rất nhiều tin nhắn. Nhưng vừa rồi điện thoại của tôi hoàn toàn không có thông báo. Tế Tế mau xem danh sách người chết. Chúa ơi, Mộng Cầm ở trên đó, cậu ta có thật sự chết rồi không? Tế Tế, cậu đâu rồi? Tôi cảm thấy có gì đó đi vào. Tế Tế, cậu đứng lên làm gì? Nằm xuống đi. Tôi lại đi xem tin tức nhóm. Quả nhiên nhìn thấy Lý Mộng Cầm trong danh sách tử vong. Vậy người vừa gõ cửa là ai? Còn nữa, lúc này người đứng ở giữa ký túc xá là ai? Tôi lén đi xem một đám bóng đen đứng ở đó. Rõ ràng trong ký túc xá rất tối. Tôi cảm nhận được đôi mắt đen của cô ấy đang nhìn chằm chằm vào tôi. Trong khoảnh khắc này, não tôi trống rỗng. Một cơn lạnh lẽo từ lòng bàn chân thẳng đến thẳng đại não. Cuối cùng tôi cũng nhớ ra quy tắc 4 trong nhóm trước đó. Sau khi tắt đèn, đừng tin lời ai nói. Cho nên vừa rồi âm thanh của Mộng Cầm và Trần Thu xác suất cao không phải do chính họ phát ra. Cái gì đang nhìn chằm chằm vào tôi bây giờ? Tôi nhắm mắt lại, trong lòng cầu nguyện tối nay mau đi qua. Tê Tuế, bỏ tay ra. Sao cậu lại bóp cổ tôi? Tiếng hét của Trần Thu đột nhiên vang lên. Tôi vội vàng mở mắt, thì phát hiện bóng đen đứng trên mặt đất đã biến mất. Lại lập tức nhìn về phía giường ngủ của Trần Thu. Khoảnh khắc tiếp theo tôi thở đều. Điện thoại của Trần Thu không biết vì sao lại bật đèn, thẳng đứng đối diện với trần nhà. Tôi thấy rất rõ ràng, trên trần nhà có một bóng đen nhìn thẳng vào Trần Thu. Lúc này hai bàn tay của bóng đen đang bóp cổ Trần Thu. Hắn mở miệng đầy răng nanh đang cười, mắt lồ đen nhìn thẳng vào Trần Thu. Nghe tiếng thở ngày càng dồn dập của Trần Thu và âm thanh ngày càng yếu, tôi có thể tưởng tượng Trần Thu lúc này tuyệt vọng như thế nào. Cô ấy sẽ bị bóng đen rớt ngay trước mặt tôi, nhưng tôi không thể làm gì được, thậm chí không biết bóng đen là gì, làm thế nào nó xuất hiện. Chờ một chút, tôi nghĩ ra cái gì, lập tức lấy điện thoại ra xem quy tắc gửi cho nhóm. Quy tắc 3, khóa cửa ra vào và cửa sổ trước khi tắt đèn. Tránh một cái gì đó tự bò vào. Tôi lập tức nhìn về phía ban công, cửa kính giữa ban công và ký túc xá luôn luôn mở và gió thổi vào từ hướng ban công. Cái bóng tự nó chui vào từ bên ngoài. Nhưng tại sao nó lại bò vào? Có phải vì 6 phạm quy tắc 1 không? Quy tắc 1, hãy giữ im lặng sau khi tắt đèn, không được ồn ào. Nếu không sẽ dẫn đến một cái gì đó. Là Trần Thu chắc là không nói gì mới đúng. Cô ấy rõ ràng chỉ dùng điện thoại gọi tên tôi. Hay là cô ấy 6 phạm quy tắc tự tiện đứng dậy? Vậy Trần Thu có phải là phải chết không? Tôi vừa hoàn hồn, đột nhiên phát hiện bên kia Trần Thu không có bất kỳ âm thanh nào xuất hiện. Có lẽ cô ấy đã. Tôi vội vàng nhìn về phía Trần Thu. Một tiếng hét chói tai vang lên. Bóng tối biến mất ngay lập tức. Khoảnh khắc tiếp theo, tôi nghe thấy tiếng ho và thở khò khè của Trần Thu. Tôi vô thức muốn hỏi Trần Thu thế nào rồi. Đột nhiên nghĩ đến không được ồn ào. Tôi không biết nói chuyện có 6 phạm quy tắc không. Lập tức dùng điện thoại hỏi Trần Thu, cậu ổn chứ? Trần Thu vẫn đang ho, nhưng xem tình hình tốt hơn một chút. Tôi thấy cô ấy cầm điện thoại lên và tắt đèn. Rất nhanh tin tức của Trần Thu truyền đến không sao. 5 đồng của tớ đã cứu tớ. Nhưng mà Tế Tế, sao cậu lại gọi tôi là Trần Thu? Cậu không phải Tế Tế. Nhìn thấy 2 câu này tôi lập tức yên tâm. Bởi vì tôi nói chuyện với Trần Thu, không bao giờ gọi tên cô ấy. Cứ gọi cô ấy là Lão Đại. Tôi nhanh chóng trả lời, Lão Đại đừng sợ. Tớ là Tế Tế, trước đây chỉ là kiểm tra cậu. Không biết vừa rồi Mộng Cầm và cậu cứ nói chuyện với tớ, muốn lừa tớ xuống. Tớ gần như đã tin. Lão Đại, sao cậu lại bị cái bóng đó tấn công? Có 6 phạm quy tắc gì không? Trần Thu bên kia hình như đang xác nhận cái gì đó. Lát nữa tin nhắn mới gửi đến đây. Cậu có nhìn thấy bóng đen không? Vừa rồi tớ thấy cậu khỏi giường. Điện thoại gửi tin nhắn như thế nào cậu đều không để ý. Và leo lên giường của tớ. Tớ không tự giác ngồi dậy. Sau đó cậu đột nhiên dùng tay nắm chặt cổ tôi. Nếu không phải trước khi kề cận cái chết vừa vặn chạm vào thanh kiếm 5 đồng, bây giờ tớ có thể thực sự không còn nữa. Trước khi Trần Thu tặng mỗi người chúng tôi một cái, nhưng bị tôi tùy tiện bỏ vào tủ. Bây giờ muốn lấy cũng không có cách nào. Nhưng nhìn thấy quy tắc 5 trên điện thoại di động, trong lòng tôi yên tâm hơn một chút. Quy tắc 5 đã nói rồi, chỉ cần ghi nhớ quy tắc là có thể cứu mạng. Bây giờ tôi chỉ cần tuân theo quy tắc, kiên nhẫn đợi đến bình minh, chắc chắn sẽ ổn thôi. Tôi ép mình nhắm mắt lại và ngủ. Đột nhiên điện thoại rung một chút, tôi vội vàng cầm lên xem. Trong nhóm lại gửi tin nhắn nặc danh bởi vì phát hiện có quá nhiều người ở ngoài, vi phạm nghiêm trọng quy định của trường. Bắt đầu quy tắc kiểm tra giấc ngủ tạm thời ngay lập tức. Xin mọi người nói với nhau.
Tất cả nhân viên làm việc trước 23:30. Khi kiểm tra, số lượng nhân viên không nhiều hơn một nửa những gì nên sẽ bị trừng phạt. Mặt tôi trắng bệch. Ký túc xá chỉ có tôi và Trần Thu, chỉ cần kiểm tra giường, tôi và Trần Thu chắc chắn sẽ chết. Trần Thu cũng nhận ra điều này, gửi tin nhắn cho tôi ngay lập tức. Chúng ta nhanh chóng gọi cho Dĩnh Dĩnh bảo cậu ấy quay lại chỗ cậu ấy ở. Đi bộ đến ký túc xá chỉ mất 10 phút, còn 20 phút nữa. Ký túc xá bất cứ lúc nào cũng có người. Cô ấy có muốn quay lại không? Nếu khi kiểm tra, nếu như Dĩnh Dĩnh bị phát hiện không có ở phòng ngủ, cô ấy có chết không? Nghĩ đến đây, tôi vẫn quyết định gọi điện thoại cho Vương Dĩnh Dĩnh, hỏi xem cô ấy có muốn quay lại không. Tôi đã gọi vài cuộc. Dĩnh Dĩnh vẫn không trả lời điện thoại. Lúc này tin tức của Trần Thu đã đến. Sao điện thoại của Vương Dĩnh Dĩnh vẫn không gọi được? Tin nhắn cũng không trả lời. Có phải cậu ấy đã block tớ không? Trần Thu biết Vương Dĩnh Dĩnh vẫn không thích cô ấy. Tôi vội vàng gọi lại cho cô ấy. Tớ cũng không gọi được. Tôi nhìn thời gian từ từ đến gần 11 giờ rưỡi. Trái tim đập mạnh. Thời gian sẽ sớm đến lúc 23:20. Tin nhắn nặc danh xuất hiện trong nhóm. Mọi người hãy quay lại ký túc xá trong vòng 10 phút nữa. Bây giờ công bố quy tắc kiểm tra giấc ngủ. Quy tắc 1. Trong giờ ngủ phải mở cửa cho người quản lý ký túc xá. Quy tắc 2. Không được xuất hiện các thiết bị điện công suất cao trong ký túc xá như lò điện từ, máy sấy tóc, nồi điện. Quy tắc 3. Thời gian ngủ là nửa tiếng. Khi kết thúc kiểm tra, mọi người phải đi ngủ đúng giờ. Quy tắc 4. Trong quá trình kiểm tra, đừng tin bất cứ điều gì người mặc đồ trắng nói. Lời khuyên miễn là không xáo phạm quy tắc. Bạn có thể sống đến sáng để xem tin nhắn cuối cùng. Cả người tôi lập tức như tro tàn. Ý của anh ta rõ ràng là chỉ cần xáo phạm quy tắc sẽ không sống đến sáng. Mà trong ký túc xá chỉ có hai người là tôi và Trần Thu. Chúng tôi không thể thoát khỏi bị phạt. Trần Thu xem xong còn sợ hãi hơn tôi, gửi tin nhắn cho tôi ngay lập tức. Mộng Cầm vẫn luôn sử dụng máy sấy tóc để trong tủ. Lát nữa nếu bị phát hiện, chúng ta sẽ chết. Chúng ta có nên đi trốn trước không? Nhớ một chuyện. Hít một hơi lạnh ngay lập tức hỏi Trần Thu, nồi lẩu nhỏ lần trước chúng ta lén dùng có tính là thiết bị điện công suất cao không? Trần Thu hơn nửa ngày mới trả lời tôi. Chắc là số lượng người trong ký túc xá không đủ, vốn dĩ đã đòi mạng rồi, bây giờ còn có 2 thiết bị xáo phạm quy định. Tôi muốn đứng dậy và giấu chúng đi. Đột nhiên nghĩ đến đứng dậy sẽ bị bóng đen bóp cổ. Tôi nằm trên giường, khóe miệng lo lắng sắp sụi bọt rồi. Lúc này trong nhóm lại xuất hiện tin nhắn nặc danh. Mọi người hãy quay lại ký túc xá trong vòng 5 phút nữa. Chấp nhận kiểm tra, chỉ còn 5 phút nữa. Trần Thu cũng vội vàng trực tiếp mở miệng, Tuế. Tôi thấy những người khác trong nhóm đang bàn luận về ký túc xá. Có mấy người nói, những người khác trong ký túc xá của mình đã chết, chỉ còn lại một mình họ. Họ muốn nổi dậy đánh ra ngoài ký túc xá. Mắt tôi sáng lên, đánh ra ngoài ký túc xá. Chỉ cần có thêm một người nữa trong ký túc xá, chúng tôi sẽ không xáo phạm các quy tắc. Đang muốn mở miệng hỏi Trần Thu, có ai muốn đến ký túc xá của chúng ta không? Chút ánh sáng để lại tin nhắn gợi ý trong nhóm. Mọi người hãy quay lại ký túc xá trong vòng 5 phút nữa. Chấp nhận kiểm tra. Tôi lập tức nói với Trần Thu không thể đánh ra ngoài ký túc xá. Những gì trên đây nói rất rõ ràng, mọi người phải về phòng của mình. Nếu xáo phạm có thể chết. Lời nói của Trần Thu có vẻ rất thất vọng, lại hỏi tôi phải làm sao đây? Chúng ta chỉ có thể chờ chết sao? Chỉ còn 1 phút nữa là đến giờ đi ngủ. Dù sao cũng là chết, đặt cược đi. Tôi có chút động lòng, dù sao tôi cũng không muốn ngồi chờ chết. Đột nhiên có tiếng gõ cửa.